Wow, Ôi trời, trời ơi cái trái này tròn trịa, đã chưa? Đẹp quá. trời hai trái nó đẹp quá trời luôn nè. Úng ỉnh, không chỗ chê luôn nha cả nhà. Hi, chào buổi sáng cả nhà, mình là Út Nhỏ. Cảm ơn cả nhà đã đến với video của Út Nhỏ Cali. Ngày hôm nay Út Nhỏ sẽ chia sẻ cách thụ phấn cho hoa của cây mãng cầu. Mọi người cùng đi với Út nha. Trước khi mà mình thụ phấn á, là mình phải phân biệt được cái nào là hoa đực, hoa cái nha cả nhà. Đây là hoa cái nè, nó mới có nở hé hé, ở trong nó chưa có nhụy. Chỉ có thấy được cái tâm của nó màu trắng trắng ở trong thôi chứ không có thấy cái nhụy nha. Và cái hoa nó mới bắt đầu nở thôi, nó còn rất là tươi rối à. Hoa đực là nó nở xòe ra nha cả nhà. Mình thấy luôn cả cái nhụy ở bên trong luôn. Mình thấy hết mấy cái nhụy đó. Nó là hoa đực. Mình phải lưu ý là cái hoa cái với hoa đực là cùng một cái. Sáng đó là hoa cái thì chiều nó sẽ biến thành hoa đực, hoặc là chiều nó là hoa cái thì sáng ngày mai nó thành hoa đực nha cả nhà. Lấy phấn là lấy phấn của cái hoa đực rồi mình bỏ vô cái hoa cái nha. Cái đó là cái kỹ thuật, cái lý thuyết của nó là như vậy đó. Bây giờ Út Nhỏ sẽ lấy phấn nè. Út Nhỏ sẽ lấy phấn của cái hoa đực. Mình sẽ chia sẻ cái cách lấy phấn nha. Thì Út Nhỏ lúc nào cũng để cái lọ đó ở dưới cái hoa vậy nè. Đó. Xong rồi cái mình quét sơ thôi, mình dỡ cái cánh của nó lên vậy nè. Mình để cái lọ ở dưới, xong cái mình quét sơ nó nha. Mình hứng nó ở dưới. Đó. Đó, quét sơ thôi. Một cái bông thôi, phấn rất là nhiều luôn. Đó. Cả nhà thấy mấy cái đó không? Mấy cái màu nâu nâu đó đó. Cái đó không phải là phấn nha cả nhà, cái đó là cái nhụy của hoa. Mình á là chủ yếu dùng cái phấn đó đó, cái phấn dính ở trong đó đó, màu trắng trắng á, chấm á. Cái đó mới là phấn nha cả nhà. Còn cái này là nhụy. Út Nhỏ thường quét nó ra vậy nè, rồi bỏ bớt ra đi, giữ một hai cái thôi chứ không có giữ nhiều. Chủ yếu là mình cái phấn á, Út Nhỏ không có thích giữ cái nhụy đó nhiều, giữ một hai cái thôi, để khi mà mình thụ phấn cho cái hoa cái á, mình thấy nó rớt một hai cái vô tức là mình đã thụ phấn rồi. Chủ yếu là như vậy. Mình cứ nghiêng nó qua một bên vậy nè, xong rồi cái mình để cái lọ nhỏ này nè ở dưới, mình hứng phấn rồi mình quét nó thôi. Đó. Mình quét nó thôi nha cả nhà, quét chung quanh của cái nhụy á, xung quanh của cái tâm của cái bông á, mình lấy phấn quét nhẹ thôi nha cả nhà. Với lại Út muốn chia sẻ một cái nữa là cái phấn này á, là mình có thể để ở ngoài 1-2 ngày nha cả nhà. Có nhiều người á, là người ta cũng bỏ vô tủ lạnh nữa, nhưng mà Út á, thì Út không có thích. Út đặc biệt á, là chỉ có để ở chỗ mát thôi, để trong nhà á, để chỗ mát thôi là được rồi. Mình xài lại cũng không sao hết á. Tại vì khi mà mình để trong tủ lạnh á, nó có cái hơi ẩm á, lại khi mà bỏ lên cọ đó, khi mà có hơi ẩm á, nó cũng dính lên cái cọ, cho nên khi mà mình thụ phấn cho cái bông cái á, nó không có rớt xuống cái bông. Út không có thích như vậy. Út á là thích cho nó phải khô, mà mình để nó trong mát là được rồi nha cả nhà. Nhưng mà nếu mà cả nhà muốn để trong tủ lạnh thì cũng không sao hết á. Nhưng mà riêng Út á, là Út chỉ để cho chỗ mát thôi, là Út xài lại không có ảnh hưởng gì. Cái phấn á, nó vẫn đậu bình thường. 7 năm Út Nhỏ đã thụ phấn hoa mãng cầu được 7 năm rồi nha cả nhà. Thì mình cũng làm rất là nhiều cái size, rồi mình mới tích lũy ra được cái kinh nghiệm để mà mình làm sao cho cái cây mãng cầu của mình nó đậu được nhiều trái, trái đẹp nữa nha cả nhà. Chứ đậu không á, thì nó quá đơn giản rồi. Út Nhỏ muốn chia sẻ để mà bà con có thể tham khảo cùng với Út nha. Mình đặc biệt á, là khi mà mình thụ phấn cho hoa mãng cầu á, mình không có thích ướt nha cả nhà. Mình cũng đã từng thấy là người ta chỉ mình phun nước hoặc là tưới cho cái cây mãng cầu nó ướt rồi mới thụ phấn. Thì mỗi người có mỗi cách thôi, mỗi người chia sẻ một cái cách mà mình sáng tạo ra để mà mình tham khảo cùng nhau, để mình trao đổi kiến thức và phát triển cùng nhau. Phải nói là thụ phấn cho cây hoa mãng cầu nó rất là dễ, ai cũng làm được hết đó. Mình chỉ cần biết cái nội dung, cái lý thuyết, mình lấy cái phấn của cái bông đực á, mình quẹt với cái bông cái là nó đậu thôi. Nhưng mà quan trọng á, là làm sao cho cái trái nó đẹp nha cả nhà. Cái đó mới là cái kỹ thuật, cái đó mới là cái khó khăn á. Đó, cho nên coi video của Út Nhỏ xong cả nhà tham khảo làm thử nha.
có thể ban đầu á, mình chưa có quen tay á, mình sẽ quẹt hơi mạnh, hoặc là mình quẹt không có đúng á, thì trái nó sẽ không đẹp. Nhưng mà từ từ á, khi mà mình quen tay là sẽ đẹp. Ở đây mình có cái hoa cái này, nó mới có nở hé hé, ở trong nó chưa có nhụy. Đó, thì út nhỏ lấy hai cái ngón tay á, mình dỡ nó lên, mình dỡ theo cái chiều của cái hoa để cho nó đừng có gãy nha cả nhà. Dỡ nhẹ thôi, xong cái mình lấy cái ngón tay cái của mình đè một cái cánh của nó để mà mình thấy cái tâm của nó ở giữa đó. Cái mình lấy một chút phấn, tay kia mình lấy một chút phấn vậy nè, xong cái mình quét nhẹ thôi, quét nhẹ thôi, quét thật là nhẹ trên cái tâm của nó, cái tâm của cái bông á. Đó là phấn á, tự động ở trên nó cũng rớt xuống, tại lực của thiên nhiên mà, cái gì cũng từ trên rớt xuống hết á. Chứ còn nếu mà mình đưa cái cây cọ lên như vậy nè, nếu mà mình chỉ dỡ cái bông vậy, mình đưa cây cọ thì tất cả những cái phần trăm mà nó đậu hay không á là nó chỉ nhờ vào cái phấn ở trên cái cây cọ mình đụng vô cái hoa thôi nha cả nhà, chứ nó đâu có rớt xuống được đâu. Cho dù có rớt xuống nó cũng rớt xuống đất rồi, cho nên nó là cái xác suất đậu nó sẽ ít hơn nha cả nhà. Chứ còn mà mình dỡ ngược đến vậy nè là cái xác suất đậu nó rất là cao. Sau khi mình thụ phấn xong mình bẻ một cái cánh, tức là mình làm dấu là mình đã thụ phấn cái này rồi. Nội quy của nó là chỉ nhiêu đó thôi nha cả nhà. Mình lấy phấn của cái hoa đực, xong cái mình quét nhẹ lên của cái hoa cái. Cái hoa cái là cái hoa nó đang nở hé hé như vậy nè, là nó là hoa cái, nó chưa có nhụy, tức là nó là hoa cái đó. Nhưng mà cái cách của Út á, khác với người ta là lúc nào Út cũng cầm hai cái ngón tay, Út dỡ ngược nó lên đó, rồi cái mình lấy ngón tay cái nè, lấy ngón tay cái mình đè nó, rồi mình quét nhẹ, chỉ có nhiêu đây thôi là cái xác suất khi mà nó ra trái á, là trái của nó sẽ rất là đẹp. Ở đây nè, đây có cái hoa cái nè, Út nhỏ sẽ chấm một chút phấn nha, chấm một chút phấn đó, rồi mình lấy cái ngón cái á, mình dỡ một cái cánh ra để mà mình thấy cái tâm của nó nha. Út nhỏ ịnh nhẹ thôi, ịnh nhẹ trên cái tâm của nó thôi là mình xong. Rồi mình bẻ một cái cánh để mà mình làm dấu là mình đã thụ phấn rồi. Ở đây nè, thấy không, mình có cái hoa cái nè đó, một tay mình cầm lọ nha, còn cái hai ngón tay kia mình đưa cái hoa ngược nó lên, đưa đi theo cái chiều của cái hoa nha cả nhà, đừng có đi ngược hướng. Mình đi ngược hướng là nó sẽ gãy cái bông á. Đó, mình thấy cái bông vậy đi lên vậy nè, đi theo chiều của cái hoa. Rồi mình lấy ngón tay cái nè, mình đè xuống một cái cánh của nó là mình thấy cái tâm của nó, cả nhà thấy không, cái tâm của nó kìa. Mình lấy chút phấn nha, rồi mình quẹt nhẹ thôi, nhẹ ngay cái tâm ở giữa đó, một lần thôi là mình xong rồi nha cả nhà. Đó, rồi mình làm dấu, mình bẻ một cái cánh, bẻ một chút xíu thôi chứ đừng có bẻ nhiều quá, bẻ chút xíu thôi là mình biết mình đã thụ phấn cái bông đó rồi. Ở bên đây có rất là nhiều hoa cái, bây giờ mình lấy một chút phấn nè, quét nhẹ thôi đó, rồi mình dùng hai cái ngón tay nè, rồi mình dỡ nó lên, rồi dùng ngón cái đè một cái cánh ra là để mình thấy cái tâm nha cả nhà. Rồi trên mình đã có phấn sẵn rồi, mình quét nhẹ thôi đó, Út nhỏ chỉ cần quét nhẹ thôi. Rồi khi mà mình đã thụ phấn xong mình chỉ bẻ cái này để mà mình cho biết là mình đã thụ phấn rồi. Ở đây nè, mình cũng có một cái hoa cái nè đó, mình lấy một chút phấn, thấy mình lấy một chút phấn rồi mình lấy hai cái ngón tay nè đó. Cái cách Út nhỏ làm lúc nào nó cũng giống y hệt nhau à. Mình cứ lấy hai cái ngón tay của mình dỡ ngược nó lên như vậy nè, rồi mình lấy ngón tay cái nè, mình nhấn trên một cái cánh của nó, mình nhấn nó ra vậy để mình thấy cái tâm của nó nha cả nhà. Đó, rồi cái mình lấy cái cọ, mình quẹt nhẹ thôi, quẹt nhẹ thôi đó, nhiêu đó thôi là nó đủ đậu rồi nha cả nhà. Rồi mình bẻ một cái là xong đó. Nên Út nhỏ mới nói với cả nhà rất quan trọng cái cây cọ của mình phải mịn, cho nên mình quẹt nó trên cái hoa, mình không có sợ nó chày nha cả nhà. Đó, và lúc nào nó cũng sẽ đậu trái và trái đẹp đó. Ở đây có một cái hoa cái này nha cả nhà, Út nhỏ cũng dùng hai cái ngón tay trỏ với ngón tay cái bên nè, mình dỡ ngược nó lên. Lúc nào Út nhỏ cũng dỡ ở ngược nó lên nha cả nhà. Cái đó là cái khác biệt của Út nhỏ với lại mấy người khác á, là mình dỡ ngược nó lên theo cái chiều của cánh hoa. Rồi mình lấy một cái ngón tay cái nè,
mình đè một cái cánh để mà mình thấy được cái tâm nha cả nhà. Rồi mình chấm một chút phấn nè, rồi mình quẹt nhẹ nó, quẹt nhẹ cái tâm nè, nhẹ nó một cái thôi. Đó, một cái là đủ rồi nha cả nhà. Tại vì khi mà mình va chạm á, là cái cọ của mình nó sẽ rớt phấn xuống. Luật của thiên nhiên á, là cái gì từ trên nó cũng rớt xuống chứ không phải là từ dưới rớt lên nha cả nhà. Đó, rồi mình xong xuôi mình bẻ một cái cánh là mình biết cái này là sẽ đậu nè. Rất là đơn giản luôn. Mỗi người á, ai cũng có một cái kiểu riêng. Với cái hoa mãng cầu á, mình khó thấy lắm, tại vì nó cũng màu xanh lá cây á, rồi cái lá nó cũng màu xanh lá cây. Khi mà mình ngồi ở dưới mình nhìn lên cái cây mãng cầu của mình á, mình sẽ thấy được tất cả cái hoa của mình. Mình có thể thấy chỗ nào là cái hoa đực, cái nào là hoa cái. Thế khi mà mình đứng á, mình sẽ khó thấy lắm. Cái đó là cái mà kinh nghiệm mà Út nhỏ bao nhiêu năm nay đi thụ phấn cho mãng cầu mình tích lũy ra được nhiêu đó đấy nha cả nhà. Ở đây có thêm cái hoa cái nè, để Út dỡ ngược nữa nha. Mình cũng dùng hai cái ngón tay nè, dỡ ngược nó lên như vậy là mình thấy cái tâm của nó nha. Rồi mình lấy một cái ngón cái của mình đè một cái cánh để mà mình thấy cái tâm của nó. Rồi cái mình lấy cái cọ nha, mình lấy một chút phấn nè, đó, rồi mình quẹt nhẹ nó một cái thôi, ở giữa cái tâm của nó đó, mình quẹt nhẹ thôi nha cả nhà. Nhiêu đó thôi là nó sẽ đậu rồi. Rồi mình bẻ cái này để mình đánh dấu là mình đã thụ phấn. Mình có cái bông cái này nha. Đó, em này là cũng mới nở chắc hồi sáng hôm nay đó. Thì bây giờ Út nhỏ cũng lấy một chút phấn nha. Rồi mình lấy hai cái ngón tay nè, mình đưa nó lên như vậy nè, mình đưa nó lên như vậy. Đó, mình đưa nó lên như vậy. Xong rồi cái mình quẹt nhẹ nha cả nhà. Quẹt nhẹ thôi, nhẹ thôi. Đó, như vậy là xong nha cả nhà. Ở đây nè, mình có cái hoa cái nè. Bây giờ Út nhỏ sẽ làm vài lần để cho cả nhà quen tay nha. Mình lấy hai cái ngón tay nè, mình đưa nó lên theo cái chiều của cái bông á. Đó, đưa nó lên như vậy. Rồi mình lấy cái ngón tay cái, mình đè một cái cánh nha, để mà mình có thể thấy được cái tâm của nó. Đó, rồi mình lấy một chút phấn nè, rồi mình quét nhẹ nó nha, quét nhẹ cái tâm của nó, quét nhẹ thôi. Đó, như vậy là mình xong rồi nha cả nhà. Mình không có trở lại nữa nha. Cho dù là mình nghĩ là mình chưa có quét đủ hay là bỏ đủ phấn á, cả nhà đừng có lo. Cái cọ của mình á, nó dính phấn nhiều lắm. Khi mà mình dỡ ngược nó vậy nè, đó, mình quét là từ ở trên phấn nó sẽ rớt xuống. Cho nên cả nhà đừng lo, mình đã xong rồi, mình không có trở lại nha. Chứ mình cứ quẹt nhiều quá đó, mình va chạm nhiều á, mình sẽ làm chày chụa cái tâm của cái bông, là nó sẽ không có cho mình trái đẹp nha cả nhà. Cái phẩm chất của cái cây mãng cầu á, là nó cho rất là nhiều bông. Rồi mai mốt á, khi mà nó cho quá nhiều trái, mình còn phải qua một cái giai đoạn đi lọc trái. Trái nào mà nó xấu, hoặc là trái nào mà mấy con ong á, nó thụ phấn á, không có đẹp á, là mình bỏ hết nha. Thì nó sẽ trải qua nhiều giai đoạn. Thì mọi người đi cùng Út nhỏ sẽ chia sẻ cho mọi người cùng tham khảo nha. Ở đây mình có cái hoa cái nè. Đó, hoa này rất là đẹp. Đa số mấy cái hoa mà nó ú nó mập như vậy á, là coi như là nó khỏe mạnh lắm, chắc chắn là nó sẽ đậu luôn á. Khi mà cái hoa nó khỏe là nó dễ đậu lắm nha cả nhà. Còn mấy cái hoa mà nó nhỏ rồi á, nó hay bị héo lắm. Đó, mình lấy một chút phấn, mình lấy hai ngón tay mình đưa nó lên như vậy nè, đưa cao nó lên như vậy, đưa ngược nó, đưa cao nó theo cái chiều của cái bông á. Đó, chỉ vậy thôi, chỉ cần nó dốc thôi là được rồi. Xong cái mình lấy một cái ngón tay cái, mình đè nó, mình quẹt nhẹ nha cả nhà, quẹt nhẹ thôi, quẹt một lần thôi là xong rồi. Rồi mình bẻ cái cánh, đó là mình xong rồi nha cả nhà, là mình không có trở lại nữa. Chỉ cần quẹt một lần thôi nha cả nhà, chứ quẹt nhiều lần á nó không có tốt đâu. Như vậy là xong rồi. Cảm ơn cả nhà đã đi theo Út thụ phấn cho bông mãng cầu. Cảm ơn đã coi video của Út nhỏ. Chúc tất cả thành công nha, để năm nay ai cũng có trái đẹp để mà ngắm với lại biếu cho bà con. Cái đó là cái mong muốn của Út nhỏ dành cho khán giả của Út. Hẹn mọi người video tiếp theo. Xin cho mình một like và bấm subscribe, đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Chào tạm biệt mọi người.